Trung Quốc mua cau tươi số lượng lớn của Việt Nam về để làm gì? Nông nghiệp 4 xin chào các bạn. Miếng trầu là đầu câu chuyện. Buồng cau đi kèm trầu tem cánh phượng không thể vắng mặt trong truyền thống văn hóa Việt Nam. Trong ngày cưới, buồng cau ấy phải là buồng cau có lượng quả vừa đủ gần 100 quả. Quả phải to tròn, xanh non, râu tóc phải đẹp. Từ xa xưa, người Việt đã có truyền thống trồng cau trước sân nhà. Nhưng tiếc thay, được mùa lúa, úa mùa cau, được mùa cau, đau mùa lúa. Vậy nên nhà nông cũng chẳng mấy ai mặn mà với nghiệp trồng cây cau, chỉ trồng làm cảnh cho vui cửa vui nhà. Họ luôn nhắn nhủ rằng người không phụ cau thì cau cũng không phụ người. Năm đắt cũng như năm rẻ, họ luôn chăm sóc cho cây cau của mình như con. Vì thế mà cây cau luôn vững vàng để cuối cùng những quả cau ngon đẹp phục vụ nhu cầu khắp mọi nơi. Tuy nhiên câu chuyện chưa dừng lại ở đó đâu các bạn ạ. Giữa thời điểm các loại trái cây đều rớt giá thê thảm thì khắp nơi thương lái buôn hàng Trung Quốc lại săn lùng mua cau tươi với giá cao chưa từng thấy, khiến nhiều người không khỏi giật mình. Các bạn có thắc mắc Trung Quốc mua cau tươi số lượng lớn của Việt Nam về để làm gì? Hãy cùng mình đi tìm hiểu thực hư câu chuyện này trong video ngày hôm nay các bạn nhé. Như chúng ta đều thấy, thời gian gần đây do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, một số địa phương và các thành phố lớn đều áp dụng giãn cách xã hội. Nhà hàng, quán ăn, khách sạn hầu hết phải tạm dừng hoạt động, đã khiến nhiều loại trái cây tại nhà vườn rớt giá. Tuy nhiên, một loại trái cây mà cây của nó thường chỉ dùng để làm cảnh và rất ít người ăn được thì lại được đội giá lên gấp 4-5 lần, thậm chí có nơi tăng gấp 10 lần thời điểm trước dịch. Đó là quả cau tươi. Những ngày này, trên những tuyến đường khắp thôn xóm của nhiều vùng quê Việt Nam bao trùm bầu không khí nhộn nhịp bởi hoạt động thu mua cau tươi đang diễn ra rất sôi nổi. Nghề cau gắn với người dân từ bao giờ không ai còn nhớ nữa rồi. Điều người ta chú ý lúc này chính là mức giá bán ra hết hồn của nó. Giá cau hiện nay khiến ai cũng bất ngờ. Nhiều người tiếc hùi hụi vì vừa mới bán giá 50.000 đồng một cân xong thì giá lại tăng lên gần gấp đôi. Thương lái Trung Quốc bất ngờ tăng mua cau non, cộng với sản lượng cau giảm đã đẩy giá cau ở nhiều địa phương lên mức cao chót vót. Nhiều thương lái đặt tiền cọc trước cho chủ vườn, đợi khi cau đến độ sẽ mua. Có trường hợp đặt mua luôn cả vườn cau. Vào mùa cau rộ, có đến hàng ngàn người buôn cau tập trung ở những tỉnh thành có diện tích trồng cau lớn. Mỗi ngày họ phải vượt qua mấy chục cây số, thậm chí là đường rừng và len lỏi vào tận những bản làng xa xôi để thu mua cau tươi về cung cấp cho các lò sấy. Trên chiếc xe máy, thương lái buôn cau rong ruổi khắp các nẻo đường, nay chỗ này, mai chỗ kia. Cau được giá nên những người làm nghề buôn hay hộ dân trồng cau đều có được thu nhập đáng kể. Đến người đi bẻ cau thuê cũng kiếm được vài trăm ngàn đồng mỗi ngày. Các bạn đang quan sát khung cảnh tấp nập người ra kẻ vào tại các điểm thu mua cau của nhà buôn. Tại đây, hàng chục công nhân đang phân loại cau đã sấy khô. Còn bên trong khu vực lò sấy, hàng chục công nhân khác đang tất bật bẻ trái cau từ buồng ra để đưa vào lò hấp rồi vào lò sấy khô. Cau được giá đến mức có một câu chuyện dở khóc dở cười tái diễn các bạn ạ. Cau hái ra tiền nên mới sinh ra tình trạng trộm cau tươi. Nhiều đối tượng lợi dụng chủ vườn không có mặt tại dãy đã trèo, hái cả buồng cau tươi mang đi bán. Từng buồng cau chất đống trong các cơ sở được nhân công lặt ra từng trái. Với giá cau hiện nay, một tạ cau có thể mua được một chỉ vàng. Chẳng trách người ta phải dùng cách không văn minh cho lắm để lấy cau bán lấy tiền. Vậy nguồn gốc câu chuyện này từ đâu mà ra? Người Trung Quốc mua cau về có phải để têm trầu cánh phượng và ăn trầu cau tươi sống như ở nước ta? Có một sự thật lạ kỳ là người Trung Quốc rất thích ăn kẹo cau các bạn ạ. Vào mùa đông khi ngủ dậy, họ thường ăn kẹo cau cho khỏe người. Khi họ làm kẹo thì quả cau thành phẩm trông thon dài và ngon hơn. Mùa cau năm nay bên Trung Quốc thất mùa nên nhu cầu thu mua cau Việt Nam tăng lên. Cau Việt Nam được đánh giá là có trái đẹp nên thương lái Trung Quốc tập trung khai thác rất đông. Giá cũng cao ngất ngưởng, trong khi trước đây giá cau chỉ khoảng vài nghìn đồng một ký mà thôi. Trái cau Việt Nam thon dài, các xơ cau suôn, đều và nhiều thịt nên rất thích hợp làm kẹo. Cau tươi được đóng container vận chuyển đến phòng sấy rồi mới xuất khẩu. Hiện nay lò sấy đang tạm ngưng do công nhân nghỉ dịch nhưng nguyên liệu vẫn thu gom để dành. Đó là lý do mà tình hình dịch căng như dây đàn thì giá cau vẫn cứ ổn định. Theo nhiều thương lái, toàn bộ trái cau thu mua đều được xuất khẩu sang Trung Quốc, ngoài để làm kẹo còn dùng làm kem đánh răng hoặc làm thuốc. Nguyên nhân giá cau cao những ngày vừa qua là do ảnh hưởng của bão số 9 năm 2020 khiến một phần diện tích cau bị hư hại, khiến sản lượng cau giảm. Doanh nhân Trung Quốc cần thu mua cau phục vụ cho quy trình sản xuất những sản phẩm đặc thù nói trên. Điều nghịch lý là cau già có hạt to bên trong thì không được chuộng và giá cũng rất thấp. Sau khi thu mua về, thương lái tiến hành lựa cau non đủ chất lượng, luộc ở nước sôi, rồi sấy khô, đóng bao, chuyển sang thị trường Trung Quốc làm kẹo. Kẹo này có công dụng chống viêm họng nên rất được ưa chuộng. Theo quan sát, có hai loại kẹo làm bằng cau được đóng gói cẩn thận, đẹp mắt. Người dân khi mở một gói kẹo cau ra cho ăn thử, họ cho rằng mùi kẹo cau thơm có mùi the the như kẹo bạc hà.
Hiện người trồng cau đang hy vọng cau giữ được giá, có thêm thu nhập để cải thiện kinh tế gia đình. Họ không bán kẹo cau ở Việt Nam, nhưng khi có thương lái đem loại kẹo này về ăn thử, người ta nói nó có vị ngọt và hơi có vị chát của cau. Mình cũng không hình dung ra được vị của loại kẹo này ngọt ngon như thế nào, chứ theo trí nhớ của mình thì rất cứng và chát, ai ăn không quen thì rất khó ăn. Ấy vậy mà việc thu mua cau vẫn diễn ra ồ ạt khắp các địa phương. Cau tươi được giá đã đem lại niềm vui lớn cho cả nông hộ lẫn chủ cơ sở chế biến. Cây cau chủ yếu được trồng trong vườn nhà nên không ảnh hưởng xấu đến các cây trồng chủ lực như lúa, bắp hay rau và hoa màu khác. Chính bởi vậy người ta khuyến khích trồng cau trên địa bàn vì tạo cảnh quan thân thiện và có thêm nguồn thu nhập cho các nông hộ. Từ khi trồng đến khi cây cau ra trái phải mất ít nhất là 4 năm, cũng không hề đơn giản chút nào. Mấy năm trở lại đây, nông dân nước ta đổ xô trồng cau theo kiểu thời tới cản không kịp. Thật khó để thống kê số liệu cụ thể bởi nông dân chủ yếu trồng xen trong vườn cây, dọc hàng rào, bờ ao chứ không trồng thuần. Hứa hẹn sau Tết Nguyên đán, cau vừa mới trổ hoa mà ngay từ bây giờ, thương lái đã đến tận nhà đặt cọc tiền cau từ trước. Đến khi cau đậu quả, họ chủ động canh thời điểm quả non vừa đủ độ sẽ cắt nguyên buồng. Nông dân cho biết cây cau tốn rất ít chi phí đầu tư, từ khi trồng đến lúc thu hoạch hầu như không cần chăm bón nhiều. Tuy nhiên các bạn có nghĩ giống mình không? Nếu người dân ồ ạt trồng cau thì sẽ rất nguy hiểm, bởi họ chỉ mua giá cao trong một thời gian nhất định. Khi người dân đổ xô đi trồng, cung sẽ vượt cầu dẫn đến mất giá hoặc là giá rẻ như cho. Thông tin giá cau tươi cao kỷ lục thu hút sự quan tâm của rất nhiều nông dân. Tuy nhiên, nhiều chuyên gia nông nghiệp cảnh báo người dân nên thận trọng trước khi đổ xô trồng để tránh rủi ro. Rõ ràng nhu cầu người dân trồng thêm cau là khá nhiều. Ngành nông nghiệp khuyến cáo nông dân chỉ nên trồng xen canh hoặc khu vực triền dốc để chống xói mòn. Khuyến cáo chỉ nên trồng mức độ vừa phải, trồng xen quanh vườn, ao cá, vừa làm phong cảnh, vừa thêm thu nhập, tránh phát triển ồ ạt. Thị trường loại quả này không rộng, chủ yếu bán sang Trung Quốc. Đặc biệt người dân không nên chặt phá cây trồng chính như cà phê, hồ tiêu, cây ăn trái để chạy theo cây cau. Tuy nhiên thị trường Trung Quốc rất bấp bênh, năm cao năm thấp, có năm còn không mua. Vì vậy nông dân chỉ nên mua thêm cây cau về trồng hàng rào hoặc vùng đất trống không thể canh tác loại cây khác, chứ không nên mở rộng quá mức. Xuất khẩu cau tươi gặp khó do những rào cản từ phía Trung Quốc đặt ra. Các cơ sở kinh doanh Trung Quốc hoạt động theo kiểu cầm chừng, lúc có lúc không. Lý do là ở thời điểm này, Trung Quốc rất cần cau để chế biến kẹo nên nghề này mới nên làm ra. Tuy nhiên, vẫn có nhiều ý kiến ngược lại, bởi vì trồng cau không cần đầu tư nhiều, trồng một lần thu hoạch nhiều năm, giá cao hay thấp cũng không ảnh hưởng gì, mà chỉ cần một năm sốt giá là có thể kiếm lợi kha khá. Trồng cau nhưng không nên mở rộng quá mức hay vẫn cứ tiếp tục đầu tư vào cây cau tại thời điểm này. Các bạn nghĩ sao? Bạn đồng tình với quan điểm nào? Thời gian qua, không chỉ cau mà còn có nhiều loại cây trồng của nông dân ở nhiều địa phương trong nước đã xuất hiện hiện tượng thương lái thu mua ồ ạt để xuất bán sang Trung Quốc nhưng không bền vững. Do vậy, việc thu hoạch cau non ồ ạt cũng cần được định hướng để đề phòng những rủi ro, bất trắc, tránh thiệt hại cho người dân. Bán cau ra vàng nhưng được bao lâu thì lại không ai biết. Mình nghĩ rằng nếu tính toán bài toán lâu dài thì tính khả thi của nó còn cần phải bàn cãi nhiều. Mình rất vui vì được đồng hành cùng các bạn trong video đầy trải nghiệm này. Nếu thấy video này hữu ích thì các bạn đừng quên để lại một like, ấn nút đăng ký và nút chuông để nhận thông báo mỗi khi chúng mình ra video mới nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.